Lina Thanh Nga xin chân ái kính chào tất cả quý vị. Bước sang thềm năm mới 2019, thì Lina Thanh Nga xin được gửi lời chúc đến tất cả quý vị chào đón một năm mới an khang thịnh vượng, tràn đầy hạnh phúc và vạn sự như ý.